Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn là xây dựng một cái bộ máy tính trong cái tầm khoảng 10 triệu để các bạn có thể chơi tương đối tốt các cái tác vụ hiện tại, chơi game hoặc là sử dụng điện thoại hoặc là công việc văn phòng hiện tại. Thì cây này mình sẽ lên cho các bạn một cây hoàn toàn mới với sử dụng chip đầu tiên là chip i3 91F, chip box, chip hãng này. Hai là chip main MSI H310 ở bản Gaming Flux. Tiếp theo đó là ổ SSD 240GB kinh phát phân phối của Hà Nội Com. Tiếp theo đó là RAM Agat 8GB. Và main chip RAM card hình ta sẽ dùng card Galaxy 1050 Ti. Tất cả các sản phẩm này đều mới vào nguồn thì chúng ta sẽ chọn nguồn Sama 400W. Sau đây thì bắt đầu mình sẽ xây dựng, mình sẽ vỏ cây chúng ta sẽ chọn vỏ Symantec NIZ 3 fan. Thì cái này tí chúng tôi sẽ lên bàn thì các bạn sẽ được quan sát. Đây hiện tại tất cả các sản phẩm này đều là hàng full box này. Đó, đây việc đầu tiên là mình sẽ lắp ráp các bộ phận của máy tính. Việc đầu tiên chúng ta sẽ lắp main chip RAM trước. Chúng ta sẽ bỏ card hình này, nguồn và SSD ra một chỗ trước. Thế sau đây là ta sẽ lắp main này. Main thì đây là main thì ta có bên trong có main này. Và đây tôi vừa bỏ bên cạnh này rồi. Đây có main này. Có dây cáp nguồn SATA và chặn main này. Bây giờ bắt đầu mình lắp chip vào main này. Đấy thì đây là chip box nên là chip với lại main nó theo nhau. Đây, chip đây. Wow. Đây quả box. Cái này ta có thể bỏ ra đây. Đây là cái khay socket. Cái này nếu mà một số bạn nào mà mới biết thì có thể là rất dễ làm cong cái chân socket này, thì mình phải có cái lưu ý nó không được chạm tay, chạm cái đồ cứng gì vào đây. Nên là ta sẽ lắp chip. Thì ở chip nó sẽ có hai cái vị trí khuyết ở bên cạnh chip này. Thì bạn có thể đặt vào hai vị trí khuyết đấy. Đấy. Rồi xong là mình sẽ cài cái này xuống. Thế nhưng mà trên như bây sau đây trước khi đóng quạt thì ta phải tra keo tản nhiệt. Nhưng mà với cái dòng chip box như này thì bản thân ở trên chip nó đã có keo tản nhiệt sẵn rồi này. Đấy. Thì mình không cần phải tra keo tản nhiệt nữa, mình chỉ đóng quạt chip rồi nó xong thôi. Thì đóng nó lại ta có thể đóng. Đây, và trên cái dòng Gaming Flux này nó có một cái ưu điểm hơn cái dòng H310 bình thường. H310 Pro đó là nó có thêm một cái cổng NVMe cắm được cổng SSD M2 ở đây. Đấy, thì nhưng mà trong trường hợp này thì mình sẽ dùng SSD 2.5 thường này thôi. Đấy, sau đây ta sẽ lắp ra. Đây là ra mà. Đấy, thì trong khung chứ hả? Chưa đấy. Đây là RAM. Cái RAM thì trên cái RAM này thì nó có một ưu điểm, nó có cái tản nhiệt. Thực ra cái tản nhiệt này nó có tác dụng là làm mát cái hệ thống chip nhớ RAM ở xung quanh này, ra môi trường nó mát hơn, để hiệu năng nó được tối ưu hơn. Đấy. Các bạn lắp RAM cũng lưu ý là lên để cho hai cái đầu nó cân bằng nhau. Khi nó cân bằng thì bắt đầu mình ấn một hai đầu cùng một lúc. Đấy, đây nó xuống chưa? Nó vào hai đầu này. Đấy. Còn nếu trường hợp ấn lệch thì có thể dẫn đến hiện tượng mà lớn. Lưu ý là hai cái RAM này đây này, nó có một khoảng khuyết này, phải lưu ý là để nó khớp nhau thì bạn ấn xuống. Nhiều khi có bạn mang đến chỗ mình sửa trong trường hợp là đảo ngược đầu chân RAM, cắm nó lệch dẫn đến hiện tượng cháy chân RAM. Đấy, thì các bạn có thể là đặt nhẹ nhàng và đúng cái vị trí của nó trước, ướm cho nó đúng vào cái khay này. Đấy, thì khi đấy mình bắt đầu mình ấn đều xuống này. Đấy, nó xuống. Thế như này là mình đã xong chip rồi. Đấy, thế còn bây giờ các cái bộ phận này thì mình sẽ bỏ ra. Thì mình còn một số cái như sau. Đó là SSD này. SSD này thì mình đang lựa chọn vào cái cấu hình ở SSD 240 240GB. Đấy, thì mình sẽ bỏ cái hộp này, mình gọn nó đi. Thế chúng ta chỉ còn chặn main này, cáp SATA này, các vỏ hộp chúng ta sẽ vứt đi nhé. Trong cái ổ này thì mình chỉ cần một cáp SATA này, tôi sẽ lấy một chiếc này, để ở đây. Chúng ta bắt đầu lắp vào một cây này.
Thì dưới đây thì tôi đã chọn một cái vỏ cây có tên là NIZ 3F. Máy vỏ này đang có 3 phan led ở đằng trước là mát rồi này. Đấy, thì bây giờ mình có thể lắp thêm phan led tiếp. Thì tôi sẽ lắp thêm một chiếc phan led RGB. Sau khi tôi đã lắp xong chiếc phan led vào đây thì là máy đã có phan led. Bây giờ chúng ta bắt đầu đi lắp main và lắp các bộ phận khác, main, nguồn, chip, RAM vào trong máy. Bây giờ chúng ta sẽ đến lắp đến card hình nhá. Đấy. Đây là card hình của chúng ta. Ui giời, chất đấy. Hình to này, vỏ kim loại này. Quá chất.